Dạ, cái sự phát triển của cái cung răng hàm trên thì tốt, có cái đủ khoảng cho cái sự mọc của tất cả các răng hàm trên. But I was concerned because I detect like a very thin periodontal type. Dạ. I don't know how to express, but periodontal biotype sometimes tells you something. Dạ, nhưng mà ở đây tôi phát hiện ra là cái dạng sinh học của cái xương hàm dưới á, nó rất là mỏng, cho nên cái dạng sinh học của xương hàm dưới đôi khi nó cũng nói cho chúng ta một điều gì đó. So I was afraid of having poor bone here, and when I see from the occlusal, I saw a lot of discrepancy in the lower arch, but no discrepancy in the upper arch. Dạ, thì nhìn từ phía mặt nhai là cái thấy không có thiếu khoảng ở hàm trên, nhưng mà nhìn từ phía mặt nhai thấy thiếu khoảng ở hàm dưới nhiều. So it's like saying to you that here I begin to see some kind of recession in the lingual part of the laterals in the lower arch, and I see a kind of initial recession in the vestibular part of the canines. Dạ, và nhìn từ phía mặt nhai á, ở hàm dưới chúng ta thấy ở cái mặt trong, cái nước mặt trong của các răng cửa hàm dưới là bắt đầu có dấu hiệu là tụt nước. Còn ở mặt ngoài á, thì cái mặt ngoài của răng nanh này, các răng nanh là các một số răng cửa là bắt đầu tụt nước ở mặt ngoài. So in this case, I couldn't sleep thinking what to do. Và trong cái ca này á, thì tôi mất ngủ vì suy nghĩ để tìm ra cái cách là giải quyết ca này như thế nào. You see that she had posterior discrepancy also. Và bệnh nhân có cái bất hài hòa phía sau, tức là thiếu khoảng cho các răng sau. Even this mandible is a very open gonial angle. Mặc dù là cái góc hàm á, là nó rất là mở. And she is symmetric. Và đối xứng phim phim thẳng á, phim sọ thẳng, phim DA thì đối xứng. The mandibular arch is 19, so it's like very dolicho mandible. Dạ, cái cung hàm dưới, cái góc cung hàm dưới có 19 độ, có nghĩa là cái bệnh nhân này là rất là dolicho, rất là mặt dài. Convexity is 8 mm, so this is a dolicho with, look at the mandible, is 84. So in 83 in the facial depth, so it's like a mandible protrusion also. So it's Dạ, thì convexity là 8 là có cái hàm 2 đó là hàm trên nó đưa ra trước hàm dưới, nhưng mà cái trục mặt nó 84, tức là cái hướng tăng trưởng nó xuống dưới, và cái góc độ sâu của mặt, cái góc của cái mặt phẳng mặt á, là có 80 mấy và thấp á, có nghĩa là cái cằm nó bị lùi ra sau. So I was very confused what to do in this case. What was the best plan for her? Tôi cảm thấy bối rối là không biết được cái kế hoạch điều trị tốt nhất cho cô bé này là gì. But it says moderate dolicho. Dạ, cho nên là trong này thì cái phân tích nó lại nói là dolicho trung bình. Facial taper, it's a dolicho tendency also. Yeah. So thì cái góc facial taper nó nói là dolicho, tức là góc nhỏ là dolicho. Look what I did, something very crazy. Đã nhìn đây tôi làm một cái điều mà hơi điên rồ, rất là điên rồ chứ không phải là hơi điên rồ, very crazy. I extract lower first premolar. Tôi nhổ ra số móng dưới. But I apply class 2 mechanics. Nhưng mà tôi lại dùng cái cơ học bằng 2. So I was able to close the lower spaces and let the canine into class 1. Tôi đóng khoảng và đưa cái răng 3 về tương quan hàm 1. Without taking the risk of blowing up or producing more periodontal problems. Và không để ý đến cái nguy cơ là nó sẽ làm tụt
thêm các răng cửa hàm dưới. It's very rare because you're going to produce a class 3 molar relationship. Look, Dạ, và vì nhổ răng hàm dưới mà không nhổ răng hàm trên á, thì chúng ta sẽ đưa về tiêu qua răng đối hàm 3. so I finish something like this. Dạ, tôi kết thúc cái ca như thế này. So it's a very strange procedure. Dạ, đó là một cái quy trình nó hơi lạ. You see now the arches. Và các bạn thấy cái cung răng như thế này. And she finished with a very nice, she is Jewish, so they tend to have this big nose, but she looks very nice. Dạ, bệnh nhân thì rất là đẹp, cô này có gốc Do Thái, mũi rất là cao, cho nên nhìn chung là khuôn mặt đẹp. And when you see cephalometrics is really beautiful because you end up with a relationship of 3 millimeters in the lower and 6 in the upper, so it's very nice. Dạ, và chúng ta kết thúc về răng rất là đẹp, là răng cửa dưới là 3 mm, răng cửa trên là 6 mm, 5-6 mm gì đó, là trước cái mặt phẳng avo của nhau cho nên đẹp. And as you can see here, the convexity went from 8 to 5 mm. Dạ, convexity nó từ 9 đến 8, còn lại 5. So the occlusal plane went down slightly, not too much in this case. Dạ, thì cái mặt phẳng nhai hàm dưới mặt phẳng nhai thôi, nó đi ở đầu phía sau nó hơi hạ thấp chút. But that was enough to change mandibular arch from 19 to 22, Dạ. and it changed the mandibular plane from 30 to 26, which is normal. So it's a good change. Dạ. Thì cái mặt phẳng nhai á, nó có hạ thấp xuống, mình thấy cũng không nhiều, nhưng mà mình thấy cái hiệu ứng của nó trên hình thái của răng và của hàm dưới là có. Chẳng hạn như nó làm cho mandibular arch từ 19 độ nó thành 22 độ, là cái xương hàm dưới nó vuông hơn chứ nó không có duỗi thẳng ra. Và cái góc mặt phẳng hàm dưới á, từ 30 đến 26, thì góc mặt phẳng hàm dưới mà nó chuyển thành 26, tức là FMA mà 26 á, thì nó đi vào trong cái cõi là đi vào trong cái bình thường rồi. Maxilla was 91 and mandible 83 at the beginning. Lúc bắt đầu á, thì hàm trên là 91, hàm dưới á, là 83, tức là cái độ sâu hàm trên và độ sâu mặt là 81, 91, 83. And maxilla ended the same, 91, and mandible ended in 87. So mainly the complexity change was due to a mandibular anterior adaptation. Và cái facial depth á, từ 83 lên 87, cho nên nó lý giải cho chúng ta là có lẽ là cái complexity nó giảm là do cái xương hàm dưới ra trước, facial depth nó tăng lên, có nghĩa là cái điểm vuông của nhau ra trước. Okay, now we know a lot of tools because bây giờ chúng ta có rất là nhiều công cụ, chúng ta đã biết rất là nhiều công cụ. in these 3 days Trong 3 ngày này, we have been looking for class 2 correction. We have learned how to manage class 3, how to manage expansion, how to manage open bites, how to do premolar extractions. So this is a case where we have to combine many things. dạ. Thì trong mới có đâu 3 ngày mà các anh chị học được quá trời rồi. Hạng 2, hạng 3, nới rộng, cắn hở, rồi nhổ răng cửa nhỏ. Thì cái ca này á, là cái ca mà mình kết hợp nhiều thứ lắm trong ca này. So this is a female 25-year-old with I don't know what type of orthodontics he had. I think it was intercepted, like removable appliances and serial extractions. Dạ, thì bệnh nhân này là 25 tuổi, cái cô này là có điều trị chỉnh nha rồi, mà thầy
thầy không biết là cái điều trị chỉnh nha nó diễn ra vào lúc nào, nhưng mà điều trị chỉnh nha có là nhổ hút răng rồi, 4 răng có nhỏ. So she has a severe discrepancy, you're going to see, and breathing problems, Yeah. and open bowel tendency, and dolicho pattern. Và bệnh nhân á, là có thiếu khoảng là tầm trọng là thở, cắn thở, rồi có cái vấn đề về đường thở. Khuôn mặt thì là Dopico. If you see here, she has kind of difficulty to close the mouth. Bệnh nhân gặp khó khăn khi mà ngậm miệng lại thư giãn. Because the lower third of the face is a little bit long. Bởi vì chiều cao tầng mặt dưới tăng. And convex profile. Và cái profile lồi. But when you take a look intraorally, you will see that there's a very severe discrepancy. Nhưng vào cái trong miệng là thấy có cái sự mà chen chúc nó trầm trọng, sự thiếu khoảng nó trầm trọng. Once again here, you can find periodontal that these roots are almost out of the bone. Thì chúng ta thấy cái loại sinh học á, thì cái chân răng ba nó giống như ra ngoài xương rồi. Some kind of recession here, very constricted, and too much negative torquing in both upper and lower arches. Các răng cửa hàm dưới thì thấy có tụt nước, hàm trên thì thấy nó bị bó hẹp lại, và cái độ tột của các răng sau hàm trên cả trên lẫn dưới á, thì là tột âm. You can say this is a class 1 molar. Bên này thì gọi là răng cối hàm 1. But this is quite class 3 canine. Bên này bên số răng 2 phần hàm 2 này, bên tay trái là hàm 3 răng nanh. This is also right side is class 3 canine and a little class 3 molar also. Hàm 3 bên tay phải răng nanh là hàm 3 và răng cối thì hơi hàm 3 một tí. And she had 4 premolar extraction. Bệnh nhân được nhổ 4 răng cối nhỏ. So in such a case, what we do, you see here the lateral. Trong trường hợp đó chúng ta làm gì? Cái đây là một răng cửa bên, răng 42 đó. And if you see occlusally, Nhìn từ phía mặt nha, there's a very big crowding, especially in the lower arch. thì chúng ta thấy chen chúc rất là nhiều ở cung răng hàm dưới. Okay, and you cannot see here, but this lateral has almost no bone in the lingual aspect. No bone. Thì cái răng cửa bên này không có không có xương ở cái phía trong của răng cửa bên răng 42 á. And as a reminder, you in the, I think in the online session, I spoke about lower arch depth. Thì tôi nhớ trong mấy cái bài giảng online tôi có nói đến là cái arch depth, là cái độ sâu của cung răng, cái khái niệm arch depth. So this is the, if you imagine a line going through the mesial aspect of the first molar, and you measure the distance between the incisors and this line, this is a very, very short arch depth. Thì định nghĩa arch depth là chúng ta phải đi qua phía gần của hai răng cối, rồi từ cái đường giữa của các cái điểm giữa của các răng cửa giữa chúng ta phải vuông góc với cái đường đó, chúng ta đo được bao nhiêu thì cái đó là arch depth, là độ sâu của cái cung răng. We have all the molars in mouth. Chúng ta có tất cả người này có tất cả các răng cối ở trong miệng. And we have a very constricted maxilla and mandible. Và có cái sự hẹp rất là nhiều về kích thước ngang của cái kích thước ngang ở cả phía trước và phía sau. She don't want to do any surgery. Bệnh nhân không muốn làm phẫu thuật cái gì cả, không muốn chút nào. And I think I'm going to show you x-rays.
Bây giờ tôi sẽ muốn trình bày các anh chị X quang. So she's a dolicho. Bệnh nhân là dolicho, mặt dài. No, not too much where to breathe. Very, very collapsed airway. Đường thở thầy nói là nó bị là sụp. Đường thở mình thấy cũng được đó, mà sao thầy nói là sụp? Cái back to the. Yeah, this is called turbinates. Turbinate, đó là cái đường thở thì. Adenoids are okay. Adenoid ok. Yes, I think this is more a problem of. Các xương xoang mũi á, tức là nhìn trên phim sọ thẳng thấy cái xương xoang mũi nó có vẻ bí ở chỗ xương xoang mũi. Còn cái đường thở mà hầu á, mà mình thấy được trên cái phim sọ ghi thì thầy kêu ok. So, with you, this is panoramic. Đây là cái panoramic phim toàn cảnh. And if you take a look at the tracing, lateral tracing. Lateral tracing, sọ nghiêng. This is 75 75 luôn, chiều cao toàn bộ mặt lên tới 75 luôn. 75 in the total facial height. Dạ, mặt rất là dài, 75. 58 in the lower facial height. 58, chiều cao toàn mặt dưới á, là 58. So this is very, very dolicho case. Dạ, rất là dolicho. Các chị nhìn cái chỗ tôi facial height nó tới 3 dấu cộng vậy. Nó lệch của quá 3 độ lệch chỗ luôn, 3 dấu cộng. Convexity, because it's more than 1 centimeter. Convexity cũng lớn tới 10.5. Cái này ca cũng vừa nhô mà vừa dài. So, Dạ. severe dolichofacial says the belt. Dạ, cái vết thì hồi nãy nói đúng là dolicho nặng, tức là cái chỉ số vết đó. More than 3 standard deviation below the norm. Dạ, thì facial depth nó cũng vậy. Facial depth á là nó 3 cái độ lệch chuẩn. So here everybody is agreement with this dolicho severe case. Dạ, tất cả mọi người đều phải đồng ý, tất cả mọi phân tích đều đồng ý đây là ca dolicho. Now, interestingly, you see occlusal plane very normal. Dạ, ca này thì mà phản nhai rất là bình thường, phản mà thấp dưới XY nữa, phản. So, what would you do? Các bạn làm gì đây? Extract the other 4 members? Chỗ bố này có nhỏ không? Nhổ thôi chứ, nhổ không? Sợ hả? Nhổ rồi. Hôm nay đi nhổ rồi. She don't want surgery because it's a surgery case. Phẫu thuật, ca này là ca phẫu thuật. What? Surgical case. It's a surgical case. I think this is a surgical case, but Tôi cũng nghĩ là đây là ca phẫu thuật. but I mean, I didn't perform surgery, but because she didn't want. Dạ, ca này thì không có điều trị phẫu thuật bởi vì bệnh nhân không muốn. So, but this is difficult case. Đây là một ca khó. Maybe it's not as difficult as many Vietnamese cases, but it's very Nó không close. có bằng những cái ca ở Việt Nam. nó chưa có bằng mấy ca ở Việt Nam. I think that you have more difficult cases, honestly. Dạ, thì thành thực mà nói các bạn có nhiều ca khó hơn. But the good thing is that I try to develop a plan in the course, bringing to you tools to solution, to correct big problems. Dạ. But we have to combine. Yeah. We have to combine the philosophies of new philosophies of bioprogressive, and sometimes extractions, and sometimes implants, on many things. Yeah. So what I did in this case is try to combine all this. Dạ. Thì tôi rất là vui khi là tôi có một cái kế hoạch để trình bày cho các bạn, là mang đến cho các bạn ca của bác sĩ là những cái tool, những cái công cụ để điều trị. Và trong những cái ca như thế này mình phải đem nhiều công cụ vô, chẳng hạn như phải bioprogressive, rồi phải mill, rồi phải viết, rồi có khi là nhổ răng,
tức là mình có thể nhập tới 3-4 công cụ vô mới giải quyết được những ca khó như thế này. Look, there is a concept that I haven't speak yet, but it's dentometrics. Dentometric, yeah. What I mean with dentometrics is that we have to know what are the normal or average measurements of at least 2 or 3 things. Yeah. Thì cái mà tôi muốn nói đến đó là cái dentometric là cái phép mà đo răng. Nếu như là dentometric là nhá nhái như cái chữ cephalometric á, cephalometric là đo đầu, còn đây là đo răng. Thì chúng ta cần phải nắm được những cái yếu tố của cái việc đo răng để xác định cái kích thước của răng đó. For example, do you know what is the normal or average distance between tip of the lower canines? This is this intercanine width, lower 3 to lower 3. Dạ. Các anh chị có nhớ được cái trung bình của cái đỉnh răng nanh từ răng 3 nó bình thường là bằng bao nhiêu không? Bao nhiêu? 26 cộng trừ 2. Dạ, có. She look into the It doesn't matter if you look. Dạ, không sao hết. Mình có bùa để mình lúc là cầu hay rồi. Mình đâu đi thi đâu. Không sao, thầy nói là không sao. What does the template say? Là cái template nói gì? Ở trong này là nói 26 cộng trừ 2. Dạ, 26 plus minus 2. Okay, so if you take a look here, Nếu các bạn nhìn ở đây, I'm going forward. À. Sorry. à, I'm sorry. Yeah. Look, you have to consider chúng ta phải xem xét the position that has the canine into the bone. chúng ta phải xem xét cái vị trí của răng nanh ở trong xương nữa. Because I told you that here in the vestibular part of the canine we don't have too much bone there. Bởi vì như tôi đã nói á, cái mặt ngoài của răng ba đâu có xương, cho nên vị trí đó không phải là vị trí chuẩn của nó. If I measure the distance between the two canine tips, maybe it measures only 20 millimeters. Okay? How many millimeters? Let's say 20. Dạ, tôi đo hai cái đỉnh muối của răng nanh á, từ răng nanh này qua răng nanh kia, nó có 20 mm thôi. So let's say that the norm is 26. 26. If I expand here Nếu tôi nói đồng này, 5 millimeters, I would put the teeth out of the bone. dạ, nếu như mà tôi nói á, mà thêm 20 thêm 4 đi, vì 26 cộng trừ 2 thôi cho 24 đi, thì tôi sẽ đẩy các cái răng nanh nó ra ngoài xương rồi. So Vì vậy we have to think that maybe what I have to do dạ, is somehow dạ, bring the canine backward, because you see the bone here is narrower than here. dạ. Thì á, cho nên cái ý niệm của tôi á, là phải đưa cái răng nanh về phía sau. Bởi vì khi chúng ta đưa răng nanh về phía sau thì cái xương ở vùng mà tương ứng mà chỗ định đưa tới là chỗ răng 4 đang giữ á, nó rộng hơn. Okay, so this is important. Maybe tomorrow I can talk more about dentometrics. Và ngày mai á, tôi sẽ nói về dentometric. Because there are some issues very important in dentometrics. Vì có một số cái vấn đề liên quan đến dentometric. So let's continue a little bit with the case. Dạ, thì chúng ta tiếp tục với cái ca này. Okay, cephalometrics, it's alright. What I plan, Cái kế hoạch điều trị của tôi, what helix, what helix, by helix, dạ, ortho implant in the right side. I would do, if I do the case right now, I will do ortho implant both sides. dạ. Kế hoạch điều trị của tôi là quad helix và bi helix. Thì quad helix anh chị biết là hàm trên, bi helix là hàm dưới.
và đặt auto implant á, ở bên tay phải. Nhưng mà ngày nay nếu điều trị lại ca này là tôi đã đặt auto implant cả hai bên luôn chứ không phải chỉ ở bên phải. The reason I thought it was necessary only in the right side was because this is flip. I'm sorry, this is flip. The lateral is this side Yeah. equally, not the left side. Dạ, thì cái hình này là thầy flip, thầy chưa lập hình, tức là chụp qua kính đấy, như là các anh chị coi cái phía bên này nè, là bây giờ thầy sửa luôn nè, là lặp lại, tức là Let's try to correct right away because derecha là bên tay phải, derecha là bên tay phải, tôi học được vậy đó rồi. yeah, it's better to do the correction. Dạ, So I thought about putting an ortho implant in the right side because this lateral had no space. dạ, tôi phải là đưa răng ba nó về phía sau một chút, nó cứ vào cái khoảng rộng hơn của xương, bởi vì chỗ này không có xương nó hẹp quá. So I put quad helix and bihelix, but I put the bihelix only not to the canines, but to the premolar and posterior. Dạ, thì ở đây tôi đặt cái quad helix hàm trên, bay helix hàm dưới, nhưng mà bay helix cái cánh tay nối dài mà để nới rộng á, thì nó tới răng cổ nhỏ thôi, nó không chưa tới được răng ba. Okay, after that, I placed, this is also, this is right. This Dạ, is cái right. phía này là phía tay Okay, phải. so I put the implant here. I should put this side also. Cho nên thầy nghĩ là tôi đặt phía tay phải thì tôi đặt phía bên tay trái luôn. So I pull backward this canine because I wanted to create space for this lateral. Dạ, cho nên tôi kéo cái răng ba để là đi về cái răng ba bên tay phải á, 43. I should put the same mechanics here. Cho nên lẽ ra tôi nên là dùng cái cơ học y như vậy ở bên này. And then I put the more arch that I explained you. Và tôi đã đặt cái cung mao như tôi đã làm cho anh chị xem. If you see, I don't put any bracket in the incisors. Và các anh chị thấy răng cửa không có đặt nó cài gì hết. And for instance, I put here like force. You can put from here to this loop, maybe elastic chain. You can put elastic thread, or you can put even metallic ligature and you tie. Dạ, thì từ không biết á, có thể cột đến cái lớp phía gần á, lớp lờ phía gần á, là thun chuỗi cũng được, hoặc là thun chỉ á, thun dài mà chúng ta cột cuốc lại, hay là chỉ cần là chỉ thép chúng ta cột đó rồi chúng ta siết lại. As I told you today, maybe in this case, the more is in the lower arch. I should put nowadays class 3 short. Dạ, như tôi đã nói với các anh chị trong hôm nay á, nếu tôi đặt cái cung mao ở hàm dưới á, thì ngày nay là tôi đặt cái thun hàm ba ngắn là L1 dưới, L1 lên U1, lớp 1 dưới lên lớp 2 ở trên. So after we distalize, we look from here. Sau khi mà chúng ta di xa được rồi á, đẩy xa các răng được rồi á, Look at the position of this molar. các anh chị nhìn cái vị trí của răng cối. How it went back and down. Dạ, thì nó đi xa và nó xuống dưới. This is the effect of the Moao. Đó là do cái tác động của con mao đó. Con mao nó có cái hiệu ứng lún á. So after that, I place a kind of multi-loop in the Sau đó thì tôi đặt cái cung multi-loop in the lower arch. ở hàm dưới là multi-loop vô cung miêu hàm dưới. I combine a little bit of bioprogressive with mu, Và tôi kết hợp vừa bioprogressive vừa miêu. and I ended up like this. Và tôi kết thúc nó như thế này. So it's very difficult case, I think. Yes, there are side effects. Dạ thì ca này ca khó, tất nhiên nó có những cái tác dụng phụ. We did some kind of graft here to make a better attachment. Gingival.
gingiva attached, yes. Dạ, cho nên ở đây á, là có phải ghép nước để ghép tăng cái nước dính á, nước sụn hóa. Có nghĩa là nó chắc nó trước đó nó cũng tệ lắm rồi, cho nên nhờ nha chu ghép. This is 1 year after. 1 năm sau, còn 2 năm này còn 4 3 thì phải ghép luôn cho nó đủ. This is aesthetics. Dạ. Đây là thẩm mỹ. Before and after. Đây là trước và sau điều trị. Of course, I extracted molar. Otherwise, I couldn't distalize anything. Dạ, thì phải nhổ răng táp mà, chứ nếu không á Đi xa được. đi xa được, không được đi xa được. Happy. Okay, any question? Yeah. Look at this is the occlusion. Dạ, có cái câu hỏi nào không? How long does it take? 26 months.